Ngày còn đi học, ai mà chẳng mong tất cả những bài thi của mình đều được điểm số tuyệt đối. Với những người khá lười biếng như tôi, thì đó không chỉ là mong muốn, mà còn là một ước vọng hão huyền. Nhưng rồi một ngày, tôi bất ngờ phát hiện ra một nghi thức có thể khiến cho người thực hiện như có được một tấm bùa hộ mệnh. Một tấm bùa giúp họ có điểm số tuyệt đối trong tất cả những bài thi. Có lần, tôi thấy một vài bạn nữ trong lớp kín đáo truyền tai nhau rằng họ đang thực hiện nghi thức có tên là điểm 10. Khi tôi suy nghĩ kỹ, thì nhận ra rằng quả thật mấy bạn nữ này đều có thành tích rất tốt trong kỳ thi vừa rồi. Điều này quả thật đã khiến lòng tò mò trong tôi bị chạm trúng. Nghi thức đó là gì? Và quả thật nó có thể mang đến lợi ích khủng khiếp như thế hay sao? Tôi rất muốn hỏi cụ thể, nhưng tôi không dám. Họ đều là những cô nàng xinh đẹp và ở tầng cao nhất trong cái xã hội thu nhỏ của ngôi trường này. Cách mà họ nói với nhau về nghi thức điểm 10 cũng rất kỳ lạ. Họ cười một cách kín đáo với nhau và gần như là thầm thì khi nhắc đến nó. Tôi chỉ có thể nghe lỏm được trong một lần tình cờ. Khi về nhà, tôi vội vã sục sạo trên mạng về nghi thức điểm 10 để tìm kiếm thông tin. Chẳng có bất kỳ nơi nào trên internet có đăng tải về nghi thức này cả. Điều này khiến lòng tôi vô cùng chán nản. Rõ ràng là có người không cần học hành gì cũng đạt được điểm cao. Tại sao người đó lại chẳng phải là tôi? Tôi ao ước rằng mình sẽ biết được cái nghi thức thực hiện đó là gì. Nếu như vậy, tôi chẳng cần phải còng lưng học hành chi cho mệt, cũng hơn được khối đứa trong lớp. Nỗi ám ảnh và nghi thức ấy cứ lơ lửng trong đầu tôi cả ngày lẫn đêm, như một khối gì nặng trịch. Rốt cuộc, khao khát của tôi cũng đã được hồi đáp. Vào một đêm, tầm khoảng 12 giờ, tôi bất ngờ nhận được tin nhắn từ một số lạ có nội dung. Nhấp vào đường link sau để đọc thông tin về nghi thức 10 điểm. Dòng chữ ấy khiến tôi tỉnh cả ngủ. Tôi vội vàng nhấn vào để xem. Trang web ấy có giao diện kỳ cục và khá khó nhìn. Tôi tóm tắt lại cách thực hiện nghi thức ấy như sau. Nghi thức 10 điểm được thực hiện khá đơn giản. Theo như thông tin mà trang web đề cập, thì ở mỗi ngôi trường đều có một quỹ điểm, tức là một thực thể kỳ bí nắm trong tay đáp án của tất cả các bài thi. Chỉ cần tôi sử dụng máu của mình ghi lên tấm bảng đen của lớp học một dòng chữ. Sang ngày hôm sau, nếu dòng chữ trên tấm bảng biến mất, nghĩa là quỹ điểm đã đồng ý với thỉnh cầu của tôi. Bên dưới bài viết còn có một câu khá rùng rợn. Bạn có sẵn sàng chấp nhận cái giá phải trả hay không? Lời cảnh báo ấy khiến tôi có phần chùn bước. Dẫu sao, cái nghi thức này có vẻ tà quái, biết đâu nó lại đem đến cho tôi những phiền phức không đáng có thì sao? Tôi đánh bạo hỏi Jessica, một trong những cô bạn tôi biết là đã thực hiện nghi thức này, rằng việc thực hiện nghi thức 10 điểm liệu có nguy hiểm hay không. Jessica ra vẻ bí ẩn, rồi nói rằng không có gì nguy hiểm cả, miễn là tôi đừng rêu ra chuyện này cho nhiều người biết là được. Nhưng cô nàng ấy xăm soi tôi từ trên xuống dưới, rồi cười mỉa mai và nói rằng cậu không thể thực hiện nghi thức ấy đâu, cậu không đủ xinh đẹp. Jessica bỏ lại một câu nói khó hiểu rồi rời đi. Việc thực hiện nghi thức này thì có liên quan gì đến chuyện đẹp hay xấu? Thái độ hợm hĩnh đó khiến tôi quyết tâm phải làm cho bằng được. Chẳng phải chính cô ta cũng đã đảm bảo là sẽ không nguy hiểm rồi hay sao? Mặc kệ, tôi vẫn làm. Cảm giác được đứng đầu khiến tôi tò mò chết đi được. Buổi chiều hôm ấy, sau khi đợi tất cả mọi người về hết, tôi dùng máu của mình ghi lên bảng dòng chữ nguyện dâng lên đôi mắt, bàn tay và khối óc này cho quỹ điểm. Sang ngày hôm sau, dòng chữ ấy đã biến mất. Đó chính là báo hiệu cho chuỗi chiến thắng của tôi. Tôi nhanh chóng đạt điểm cao ở tất cả những kỳ thi một cách kỳ dị. Dẫu tôi viết nhăn viết cuội hay thậm chí là nộp giấy trắng, thì kết quả vẫn luôn là điểm 10. Điều này khiến tôi say trong men chiến thắng. Thậm chí, điểm số tôi còn cao hơn cả những cô nàng đã làm nghi thức điểm 10 trước đó. Điều này khá khó hiểu. Chẳng lẽ những người mới thực hiện sẽ được ưu ái hơn chăng? Và ngoài ra, đúng như Jessica nói, chẳng có bất kỳ hậu quả nào đối với người đã thực hiện nghi thức. Nhưng rồi sau đó, một sự việc tôi không thể lường trước được đã xảy ra. Đó là một vụ bê bối cực kỳ chấn động nổ ra trong trường tôi. Có người tố cáo rằng một vài học sinh nữ đã chấp nhận đi chơi với một thầy giám thị trong trường để đổi lấy việc được biết trước đề thi. Nhờ vậy, họ có thành tích rất tốt trong các kỳ thi trước đó, nhưng nữ sinh này gọi đó là nghi thức điểm 10. Điều này khiến tôi cực kỳ bất ngờ. Nếu như đây mới thực sự là nghi thức mà đám con gái nói trước đó, vậy thì cái nghi thức mà tôi đang thực hiện là gì? Nhắc lại mới nhớ, nghi thức tôi làm có tên là 10 điểm, của họ lại tên là điểm 10, chỉ đảo lộn trật tự con chữ, nhưng khác nhau như trời với đất. Lúc này, tiếng tin nhắn điện thoại đột ngột vang lên, như tiếng gọi hồn của quỷ dữ. Bạn đã sẵn sàng trả cái giá của mình chưa? Đầu của tôi bắt đầu đau âm ỉ.
Mắt mờ dần đi, còn bàn tay thì rung lên bần bật mất kiểm soát.